29 Tết, hình ảnh các cô chú anh chị bên đội vệ sinh môi trường dọn rác sau lễ hội pháo hoa mừng năm mới tại thành phố Long Xuyên. 29 Tết ai cũng mong muốn sớm về với gia đình, nhưng các cô các chú phải âm thầm làm công tác dọn dẹp vệ sinh sau lễ hội. Và bây giờ mình mời tất cả mọi người cùng xem hết video này nha. Đó thì sau khi xem pháo hoa xong thì mọi người đều về nhà để chuẩn bị đón giao thừa cùng với gia đình ha. Đầu tiên các anh các chú các chị ở bên vệ sinh môi trường thì lại phải tiếp tục công việc nha mọi người. Công việc ngày hôm nay là ngày 29 Tết chuẩn bị giao thừa thì nó còn vất vả gấp nhiều lần so ngày bình thường đó mọi người. Từ đây ra ngoài con đường ngoài kia là hầu như là trên mặt đường là toàn là rác không mọi người. Các cô các chú các chị là âm thầm làm việc ha. Hy vọng là khi mà thấy được những cái hình ảnh này thì sau này khi trong các cái dịp lễ hội đó, mình có cái cách nào đó để mình hạn chế những cái rác như thế này đó mọi người. Tết ai cũng mong muốn về nhà sớm hết mọi người, nhưng mà rác như thế này công việc thì đâu có về được.